Suối. Suối là tiếng hát của rừng. Từ cơn mưa bụi ngập ngừng trong mây, từ giọt sương, từ lá cây, từ trong vách đá mạch đầy tràn ra. Từ lòng khe hẹp thung xa, suối giang tay hát khúc ca hợp đồng. Suối gặp bạn hóa thành sông, sông gặp bạn hóa mênh mông biển người. Em đi cùng suối, suối ơi, lên non gặp thác, xuống đồi thấy sông. Tác giả Vũ Duy Thông.